Xin kính chào tất cả các bạn. Trong video hôm nay thì mình xin chia sẻ với các bạn cách trồng dưa gang hay còn gọi là dưa bở các bạn. Và đặc biệt mình trồng ở trong những cái vỏ đựng trái cây này nha các bạn. Thì mình kết hợp gắn những cây trụ này để mình làm cái dàn cho nó phía trên những cái sọt này luôn nha các bạn. Thì đầu tiên thì các bạn sẽ chuẩn bị những cái bầu để chúng ta ươm hạt nha các bạn. Đây là những cái hạt giống này các bạn. Cái này mình đã ngâm dầu nó rồi, nó đã nảy mầm rồi các bạn. Sau đó thì các bạn sẽ cho vào các cái bầu này, rồi chúng ta ươm đến khi nào mà nó lên cây con thì chúng ta mới đem ra trồng vào những cái sọt nha các bạn. Đây là những cái sọt đựng trái cây mình xin ở ngoài chợ về này các bạn. Các bạn sẽ dùng những cái thanh tre như thế này để chúng ta làm cái dàn cho nó các bạn. Thì trước tiên những cái thanh này có chiều dài khoảng nửa mét thôi các bạn. Mình làm cái chân trụ trước, sau đó mình sẽ làm cái dàn ở phía trên cuộc vào những cái thanh trụ này nha các bạn. Và các bạn sẽ cuộc nó vào cái vỏ này trước. Lý do mà mình làm trước đó các bạn, tại vì khi sau này mình cho đất vào sọt xong rồi mình cắm những cái trụ này nó không có chắc chắn như bây giờ các bạn. Bây giờ mình làm trước cho nên sau này mình sẽ làm cái dàn phía trên để buộc vào các cái thanh trụ này nó sẽ dễ hơn nha các bạn. Đây mình đã hoàn thành rồi các bạn. Các bạn kết nối những cái sọt này thành một cái hệ thống nha các bạn. Và sau đó thì các bạn sẽ lót những cái mảnh bao này vô để chúng ta cho đất vào nha các bạn. Rồi các bạn sẽ cho đất vào các cái sọt này. Đây là cái cây con nó đã lớn rồi nè các bạn. Thì các bạn lưu ý là khi chúng ta trồng thì cái cây con của chúng ta được là từ 3 đến 4 lá thật nha các bạn. Và cái bộ rễ của nó lúc này thì nó phát triển mạnh nha các bạn, thì chúng ta mới đem ra trồng để nó đảm bảo tỷ lệ sống nha các bạn. Mỗi cái sọt như thế này thì mà mình trồng 2 cây nha các bạn. Sau khi trồng xong thì các bạn sẽ tưới nước vào cho nó các bạn. Các bạn tưới nước nhiều vào để cho nó cái bộ rễ nó phát triển ra phía bên ngoài đất đó các bạn. Mình bổ sung thêm một số phân bón nha các bạn. Ở đây mình sử dụng phân Tân Trọng nha các bạn. Sau đó thì các bạn phủ lên một lớp rơm. Thì rơm này có tác dụng là giữ ẩm cho đất nha các bạn. Rồi khi cây dưa gang nó đã lớn lên khoảng 30 đến 40 cm đó các bạn. Lúc này thì cây nó được 6 đến 7 cái lá thật nha các bạn. Các cái chèo nó cũng đã đâm ra này các bạn. Mỗi cái nách lá như vậy là nó đâm ra một cái chèo nữa các bạn. Thì các bạn cứ điếm chèo hoặc là chúng ta canh theo cái lá các bạn. Hoặc chúng ta canh theo chiều dài để chúng ta bấm ngọn nha các bạn. Các bạn sẽ bấm ngang cái ngọn của nó để cho nó tập trung dinh dưỡng nuôi các cái chèo phía dưới nha các bạn. Và hôm nay những cái cây dưa gang chúng ta đã được gần 2 tháng này các bạn. Lúc này nó cũng đã ra trái non rồi nha các bạn. Quên nữa các bạn, mình xin lỗi các bạn rất là nhiều. Trong cái lúc mình làm cái dàn phía trên đó các bạn, thì mình quên bấm máy quay các bạn, cho nên khi mình làm nó xong hết rồi mình mới xem lại thì mình không có bấm máy quay, nên là các bạn thông cảm nha. Thì nó cũng rất là dễ các bạn. Các bạn chỉ việc cuộc lên phía trên các cái trụ hồi nãy đó các bạn.
lúc trước chúng ta làm cái trụ đó thì chúng ta kiếm cây, chúng ta gác lên, chúng ta gột chắc chắn vào thôi. Khi những cái trái dưa gang chúng ta đã già rồi thì chúng ta tiến hành là cắt bỏ hết những cái dây này các bạn, chúng ta cắt trụi luôn đó các bạn, để cho nó tập trung dinh dưỡng nuôi cái trái nha các bạn. Và hôm nay thì dưa gang chúng ta đã chín rồi, thì mình sẽ tiến hành thu hoạch nha các bạn. Đây là những trái dưa gang chín này các bạn. Cái giống dưa gang này thì cái trái nó tròn rất là đẹp nha các bạn, và ăn nó cũng thơm và ngon hơn những cái giống dưa gang khác nha các bạn. Các bạn xem, khi trái dưa gang nó chín thì cái cuống của nó tự động nó xức ra như thế này nè các bạn. Thứ nhất là cái trái nó vàng các bạn, thứ hai là cái cuống nó xức ra, nó tự động nó xức ra như vậy đó các bạn. Cái trái nó màu vàng rất là đậm nha các bạn, và chúng ta ngửi thấy nó có mùi thơm nha các bạn. Đây, cái trái này cũng chín rồi nè các bạn. Thì các bạn cứ xem mà cái trái nào mà nó sức cuốn ra thì các bạn cứ thu hoạch vô thôi. Trái này cũng chín nè các bạn, nó rất là thơm luôn á các bạn. Còn những cái trái này thì nó chưa có chín nha các bạn. Đối với những cái trái mà nó màu vàng như thế này nè các bạn, là nó gần chín rồi đó các bạn, khoảng 3-4 ngày nữa nó đã chín các bạn. Còn những cái trái xanh như thế này thì nó khoảng là 1 tuần lễ đến 10 ngày nó mới chín nha các bạn. Thôi mình thu hoạch bao nhiêu thôi, mình được 4 trái này nghe các bạn. Ở trong cái thời tiết lúc này ở mình nó rất là nóng các bạn, cho nên là có những trái dưa gang này thì mình sẽ làm một cái thức uống để giải nhiệt trong cái mùa hè này, nó rất là hiệu quả nha các bạn. Mình làm cái dưa gang dầm đá các bạn, thì ăn nó cũng rất là tốt cho sức khỏe nha các bạn. Nó vừa thanh nhiệt mà nó vừa bổ dưỡng nha các bạn, nó giải nhiệt trong mùa hè. Các bạn ăn xong tối chúng ta ngủ nó sẽ rất là mát nha các bạn. Sau đây mình sẽ làm thử một ly dưa gang cho các bạn xem nha. Thì các bạn sẽ nạo lấy cái phần ruột của nó các bạn, nó rất là mềm nha các bạn. Các bạn lột cái vỏ nó cũng được, nhưng mà mình lột thì nó lâu hơn. Mình lấy cái muỗng mình nạo cái ruột này rồi mình bỏ cái phần vỏ nha các bạn. Thì cái video mình đến đây là kết thúc nha các bạn. Xin cảm ơn các bạn đã xem video. Các bạn xem video thấy hay thì nhớ cho mình một like. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì các bạn nhớ đăng ký kênh để xem những video mới nhất của mình nha các bạn. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.